Nếu thời điểm này hành khách mới đặt mua vé máy bay Tết thì cơ hội mua vé giá rẻ gần như không còn. Bởi từ Tết Ông Công Ông Táo 23 tháng Chạp, giá vé đã bắt đầu tăng mạnh và duy trì ở mức trên 3 triệu cho đến gần 6 triệu đồng một chiều. Khảo sát các kênh bán vé trực tuyến của 3 hãng hàng không nội địa Vietnam Airlines, Vietjet Air và Jetstar Pacific cho thấy, nếu ngày 20 tháng 1, 2019, tức rằm tháng Chạp, giá vé máy bay Tết từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội còn ở mức 1,26 triệu đồng chưa tính thuế phí, thì từ 27 tháng 1, 2019, tức 23 tháng Chạp, ghi nhận mức giá đã tăng mạnh. Nếu so với ngày thường, có thể nói giá vé máy bay Tết Kỷ Hợi đã tăng mạnh gấp 2 tới 3 lần. Theo Cục Hàng không Việt Nam, dự báo giai đoạn cao điểm cuối năm 2018, đầu 2019, đặc biệt giai đoạn Tết Nguyên đán 2019, số lượng hành khách tăng khoảng 14% so với cùng kỳ năm ngoái. Số lượng tàu bay đưa vào khai thác dịp Tết cũng tăng hơn 20% so với lịch bay hiện tại, từ 154 lên 186, tăng 32 chiếc.